Một lần nữa Phú Tài rất vui gửi lời thân chào với tất cả quý vị khán thính giả cùng quay trở lại với Talk Show Thương mại. Và khi đến với chương trình Talk Show Thương mại sẽ là nhớt lúc mà các cơ sở thương mại có cơ hội quảng bá hình ảnh cũng như sản phẩm của quý vị lên sóng với đài truyền hình, truyền thanh, truyền thông. Và ngày hôm nay đại diện cho một công ty mà công ty này có số lượng hàng bán rất là chạy trên website Amazon, một trong những website bán hàng trực tuyến trên khắp toàn thế giới. Đó chính là công ty Nature Medic Fukuoka AXCC. Với số lượng hàng bán về Fukuoka nhiều nhất trên website Amazon. Thì kính thưa quý vị, vậy thì sản phẩm Nature Medic Fukuoka AXCC này có điều gì đặc biệt và làm sao được nhận sự tình cảm yêu thương của quý vị nhiều đến như thế? Hãy cùng chào đón người nhân vật bí ẩn của chúng ta ngày hôm nay, một nhân vật đại diện cho công ty Nature Medic Fukuoka AXCC. Gửi lời chào tới Tina. Dạ, em xin chào anh Tài và xin chào các khán giả của đài. Tina rất vui đã được trở lại với chương trình ngày hôm nay. Lần trước thì Tina có giới thiệu với quý vị Fukuoka kết hợp với AXCC và các thành phần và công dụng của Fukuoka AXCC. Và hầu như thì bây giờ trong cộng đồng của chúng ta thì ai cũng biết đến Fukuoka và còn hơn nữa là Nature Medic Fukuoka AXCC. Sau đó thì Tina cũng có làm talk show nói về các điểm khác biệt của Nature Medic Fukuoka với những sản phẩm, những hiệu khác. Và Tina rất cảm ơn quý khách giả đã xem và ủng hộ cho Nature Medic Fukuoka AXCC. Vâng, thưa quý vị, khi mà Phú Tài đưa lên show với tất cả quý vị những hình ảnh của sản phẩm Nature Medic Fukuoka AXCC thì quý vị cũng thấy đó là rất quen thuộc, phải không thưa quý vị? Nhiều các cô, các bác, anh chị đã order những sản phẩm này, có những sản phẩm này trong gia đình của chúng ta rồi. Vậy thì ngày hôm nay không biết là Tina đến đây có điều gì đặc biệt từ sản phẩm này gửi tới với tất cả quý thính giả đây? Dạ, trong hai talk show lần trước thì Tina có chia sẻ với khách hàng thông tin về thành phần của Nature Medic Fukuoka. Và Nature Medic Fukuoka có bao gồm thành phần Mozuku và Mikabu Fukuoka. Và trong đó thì hai thành phần cơ bản có trong hầu hết các những hiệu Fukuoka. Nhưng mà tuy nhiên mức độ tinh khiết sẽ làm nên giá trị của Fukuoka. Và Fukuoka có độ tinh khiết cao thì giá trị nó sẽ cao hơn. Thì quý khách có thể hỏi là mình làm sao để mà mình phân biệt được. Và đây quý khách có thể thấy là Nature Medic Fukuoka AXCC với độ tinh khiết cao sẽ có một màu nâu đặc trưng. Và quý vị có thể thấy là màu nâu đặc trưng này của Fukuoka so với các sản phẩm khác thì nó có thể là màu trắng. Cái đó là do chứa một số lượng lớn của bột gạo. Và Fukuoka với độ tinh khiết cao thì chúng ta nếm nó sẽ không có vị mặn. Nhưng sản phẩm Fukuoka có độ tinh khiết thấp thì mình sẽ có nêm tới vị mặn vì nó có hàm lượng cao của sodium, và sodium là muối. Thì do đó quý khách cần lưu ý chọn lựa mua Fukuoka có độ tinh khiết cao. Và Nature Medic Fukuoka bảo đảm độ tinh khiết 85% cho cả hai loại Mozuku và Mikabu Fukuoka. Và cũng thế, những hiệu duy nhất đăng ký tại website của Health Canada có Mozuku và Mikabu đạt độ tinh khiết 85%. Vâng, thưa quý vị, trên tay của Phú tại đây chính là Nature Medic Fukuoka AXCC dạng viên, và trên bên tay trái Phú Tài đây chính là loại dạng nước. Nếu như quý vị có những câu hỏi thắc mắc về sản phẩm của công ty Nature Medic Fukuoka AXCC, ngay từ bây giờ quý vị có thể gọi vào 1888 998 9788. Và vừa rồi Tina có nhắc đó là hàm lượng độ tinh khiết đến 85% từ hai loại rong biển, đó là Mozuku và Mekabu. Vậy thì hai loại rong biển này liệu có bảo đảm về độ an toàn vệ sinh thực phẩm hay không vậy Tina? Dạ, anh Tài hỏi cái câu hỏi rất là hay và Tina chắc là quý khách cũng thắc mắc về điều này. Thì Nature Medic Fukuoka dùng Organic Mikabu Fukuoka từ Úc Châu, và chúng tôi có rất là đầy đủ giấy kiểm nghiệm chứng nhận là Fukuoka không có nhiễm phóng xạ hoặc kim loại và đạt tiêu chuẩn Organic nữa. Và Mozuku Fukuoka thu hoạch từ hòn đảo Okinawa xinh đẹp và rất là sạch sẽ. Và cho nên đến với Nature Medic Fukuoka AXCC thì quý khách có thể yên tâm về chất lượng cũng như mức độ an toàn của sản phẩm. Và như quý khách đã biết, trong năm 2017, sản phẩm Nature Medic Fukuoka AXCC dạng viên nhận được huy chương vàng giải Mode Selection. Và tiếp theo trong năm 2018 thì sản phẩm Nature Medic Fukuoka dạng nước cũng đã được huy chương vàng Mode Selection 2018. Như vậy sản phẩm Nature Medic Fukuoka AXCC là những hiệu Fukuoka duy nhất nhận được huy chương vàng Mode Selection trong 2 năm liên tiếp. Điều này thì khẳng định là vị trí những hiệu Fukuoka dẫn đầu trên thị trường hiện nay, và công ty luôn không ngừng cải tiến chất lượng sản phẩm và cung cấp dịch vụ tốt nhất cho khách hàng.
Vâng, thưa quý vị, trong 2 năm liền liên tiếp 2017 và 2018, chỉ duy nhất một công ty về phục hồi đền nhận được giải thưởng Mon Selection, đó chính là Nature Medic phục hồi đền AXCC. Vậy thì làm sao để phân biệt được sản phẩm Nature Medic phục hồi đền AXCC này với những sản phẩm khác trên thị trường vậy Tina? Dạ, Nature Medic Fukuoka rất là tự hào là sản phẩm được sản xuất từ một trong những nhà máy sản xuất dược phẩm lớn nhất ở Nhật Bản, và quý khách có thể nhận thấy đây là siêu niêm phong ở miệng chai và đảm bảo sản phẩm không bị ảnh hưởng với lại môi trường bên ngoài. Và còn hơn nữa, Nature Medic Fukuoka AXCC có tem nổi hologram. Ở đây thì nó sẽ có cái số riêng biệt của mỗi hộp sản phẩm, và dựa vào số này thì quý khách có thể kiểm tra cho hành là cái hàng là chính thực của công ty hay là không. Và nếu mà quý khách thắc mắc thì quý khách có thể gọi cho số 888 998 9788 để biết thêm chi tiết. Vâng, thưa quý vị, số điện thoại một lần nữa đó là 1888 998 9788. Quý vị có thể nhìn trên màn ảnh nhỏ đây quý vị nha. Nếu như quý vị có câu hỏi xin đừng ngần ngại gọi ngay cho công ty Nature Medic phục hồi đền AXCC. Có nhân viên nói tiếng Việt 1888 998 9788. Và phải nói là cảm ơn Tina, cảm ơn rất là nhiều. Cái sản phẩm phục hồi đền AXCC này đã đem đến cho rất là nhiều những người Việt Nam, và rất nhiều những người Việt Nam của chúng ta đã sử dụng qua sản phẩm này và họ yêu thích sản phẩm này. Chúng ta hãy cùng lắng nghe những chia sẻ của họ sau khi mà đã sử dụng qua sản phẩm Nature Medic phục hồi đền AXCC quý vị nhé. Sau 3 đêm điều trị được đâu khoảng 4 tháng rưỡi. Lúc đó sức khỏe mình rất là kém. Rồi đọc cháu thì nó đem giới thiệu uống cho mình uống. Thì uống đâu được khoảng 20 ngày thì cái cơn hành nó giảm, nó không còn như trước nữa. Thì là khi mà sức khỏe mình lúc ở đầu thì mình không ăn uống được. Sau còn khi mà uống phu bên ăn vô thì mình biết được cơ thể mình nó khỏe, biết ăn lại, biết ngon. Tiếp tục mình uống cho tới hôm nay thì cái sức khỏe mình trở lại bình thường. Năm 2016, tôi phát giác tôi có một cục u ở bên ngực trái. Quả thì bác sĩ cho tôi biết là tôi đã bị ung thư ngực giai đoạn 2. Bác sĩ nói tôi là nên mổ sớm càng tốt để lấy cục u ra, vì cục u tôi rất là lớn rồi. Tôi đau buồn và tôi cũng chán nản, chẳng còn thiết tha gì hết. Nhưng cũng vào một cái dịp cháu gái của tôi đem về cho tôi 2 lọ thuốc Fucoidan AXCC. Tôi uống mỗi ngày 8 viên. 2017 tôi chụp hình lại và tái khám, bác sĩ nói tôi không còn thấy ung thư nữa ở trong ngực nữa. Vâng, thưa quý vị, đó là những lời chia sẻ rất chân thật từ những khách hàng đã sử dụng qua sản phẩm phục hồi đền AXCC với dạng viên và cả dạng nước. Nếu như quý vị có những câu hỏi thắc mắc nào, xin quý vị đừng ngần ngại gọi ngay cho số phone của công ty Nature Medic phục hồi đền AXCC, đó chính là 888 998 9788. Cảm ơn Tina ngày hôm nay đã dành nguyên cả một talk show này để giới thiệu với tất cả quý vị những sản phẩm về phục hồi đền rất là tốt. Xin đừng ngần ngại gọi cho số phone quý vị có thể nhìn thấy trên màn ảnh nhỏ đây, chính là 1888 998 9788. Thời lượng chương trình đã hết rồi thưa quý vị. Rất buồn khi Tina và Phú Tài phải nói là tạm biệt với tất cả quý vị tại đây. Nhưng nếu như quý vị có những câu hỏi, xin quý vị đừng ngần ngại quý vị nhé. Đến đây thì Phú Tài và Tina buộc phải nói lời tạm biệt với tất cả quý vị, và chúc cho quý vị ngày hôm nay một ngày thật là nhiều niềm vui, hạnh phúc bên gia đình và người thân bạn bè. Tôi là một người dược sĩ và cũng là bệnh nhân. Nhưng thật không may, vào năm 2005 thì tôi đã phải thay thận. Đó là khoảng thời gian rất khó khăn, không chỉ đối với riêng tôi, mà còn là khoảng thời gian mà người thân của tôi phải gánh chịu rất nhiều cơ cực. Tôi ước chi nếu như lúc đó tôi đã có thể tìm được một sản phẩm tốt như Nature Medic Fucoidan thì tôi đã không cần phải thay thận rồi. Nature Medic Fucoidan, món quà sức khỏe từ thiên nhiên. Sản phẩm Nature Medic Fucoidan hiện nay đang có bán trên nhiều đại lý. Gọi ngay để biết thêm thông tin chi tiết 888 998 9788 888 998 9788.